Thầy Minh Tuệ đã từng nói, nếu ai muốn đổi cái nồi cơm điện của thầy á thì thầy sẽ đổi, miễn sao người đó vui và hạnh phúc là được. Còn ai mà tu hành á mà thiếu cái nồi cơm điện thì thầy sẽ sẵn sàng tặng luôn cái nồi cơm điện và tặng luôn y áo cho người đó. Đối với thầy Minh Tuệ thì tất cả mọi thứ không có gì là quý cả. Mọi người luôn có ấn tượng xấu về thầy Thích Minh Tuệ, nói thầy Thích Minh Tuệ là tu hành sát, không tu theo con đường trung đạo. Vậy con đường trung đạo theo các bạn nghĩ là như thế nào mới là gọi là trung đạo? Hãy nói rõ hơn được không? Chứ riêng mình á, mình thấy thầy Thích Minh Tuệ là tu theo con đường trung đạo rồi đó. Vì thầy Thích Minh Tuệ đang học tập theo những cái lời dạy của Phật Thích Ca Mâu Ni, ăn một ngày một bữa và kiên định giữ giới, chưa bao giờ phạm bất kỳ một cái giới nào luôn. Các bạn nào tìm được một cái giới nào đó mà thầy Thích Minh Tuệ đang phạm thì chỉ ra cho mình biết với ạ. Chứ mình chưa bao giờ thấy thầy Thích Minh Tuệ vi phạm một cái giới nào cả. Con còn nhớ trong bộ phim Cuộc đời của Đức Phật thì có một cái cảnh Đức Phật nói trong đầu Phật có 3 lớp: giới, định, tuệ. Nghĩa là giữ giới làm lành thì trong cái lúc thiền định sẽ sinh ra trí tuệ. Hình như cái lúc đó là Đức Phật đang đốt pháp với một ông bên Bà La Môn thì phải. Khi ông bên Bà La Môn được Đức Phật khai thị thì quá khâm phục nên đã quỳ xuống xin làm đệ tử và theo chân của Đức Phật tu học. Sau khi xem cái đoạn đó thì con mới ngộ ra bên đầu Phật cái việc giữ giới mới là quan trọng nhất. Nếu giữ giới được thì tâm mình mới được an lạc, mới trong sạch thì chúng ta mới thiền định được chứ. Nó an lạc thì trong cái lúc thiền định mới tìm ra được những thứ mà chúng ta cần muốn biết, những cái thứ mà chúng ta chưa hiểu được, đặc biệt là trong kinh sách. Vì trong kinh sách là do con người viết ra chứ không phải là Đức Phật tự tay viết ra. Và hơn nữa qua mấy nghìn năm truyền lại từ đời này sang đời khác thì ai có đảm bảo được cái kinh gốc về những lời dạy của Đức Phật và những bài giảng của Đức Phật sẽ còn là nguyên bản hay không nữa. Ai là đã có thêm mắm thêm muối vào đó rồi. Nếu vậy thì khi ai đó học hoặc đọc những cái điều mà trong kinh sách nói cái gì đó được cho là lời của Đức Phật, không chịu phân tích và đi tìm hiểu trước thì đó thật sự là một tai hại. Cái đó mới chính là phá đạo Phật đấy. Vì Đức Phật đã từng nói đừng vội tin kể cả những cái lời của Đức Phật nói, mà hãy dùng cái trí tuệ phân tích và quán chiếu xem liệu có đúng sự thật như vậy hay không. Khi Đức Phật Thích Ca nói như vậy là Ngài đã biết trước hết rồi. Thì vốn dĩ là theo thời gian, những cái gì mà được ghi chép được gọi là cái lời của Đức Phật thì nó dần dần lệch theo thời gian và có thêm bớt. Nên Đức Phật nói đừng vội tin. Mọi người có thấy lúc trong chùa của thầy Quang không? Ông dám sửa giới luật của Đức Phật luôn đấy. Có cái giới là không được tà dâm mà ông dám sửa thành không được phản bội. Cái đó mới là phá đạo, chống phá đạo Phật đấy. Ai là người sáng lập ra Phật giáo? Có phải là Đức Phật Thích Ca Mâu Ni không? Ngài được mọi người gọi là Đức Phật vì Ngài đã đắc đạo rồi, tìm ra con đường giải thoát cho nhân loại. Những cái lời của Đức Phật nói ra luôn đúng đến tận bây giờ luôn. Có những điều khoa học vẫn chưa chứng minh được hết. Vậy chúng ta là ai mà dám đứng ra sửa giới luật của Đức Phật? Như thế có phải là chống phá đạo Phật hay không? Vậy mà từ khi thầy Thích Minh Tuệ xuất hiện lại có một số thành phần ngu si, ngu muội nói là thầy Thích Minh Tuệ đang chống phá đạo Phật. Vậy cho con hỏi, chống phá đạo Phật ở chỗ nào ta? Những cái người mà nói thầy Thích Minh Tuệ chống phá đạo Phật là những người đi theo thầy Quang lâu năm rồi, nghe những cái điều của thầy Quang nói và cho là đúng rồi, và nó đã ăn sâu vào trong máu luôn rồi. Nên khi thầy Thích Minh Tuệ xuất hiện thì liền trong đầu đã nhảy số là ông này tu sai, ông này chống phá đạo Phật, ông này tu hành sát các kiểu. Nghe nhúng não thiệt chứ. Còn cũng có một bà chị nói thầy Thích Minh Tuệ là tu làm ảnh hưởng đến xã hội, ảnh hưởng đến người khác. Nghe nói mà thấy ngộ thật sự. Ảnh hưởng sao ta? Thầy đâu kêu gọi ai đi theo thầy đâu, thầy đâu có lập tăng đoàn đâu. Thầy còn bảo mọi người đi về đi. Mọi người làm ảnh hưởng đến công việc tu hành của thầy thì có, chứ trước kia 6-7 năm về trước thì có sao đâu. Rồi tự nhiên mọi người bao vây thầy và cản trở cái việc tu hành của thầy. Vậy mà nhiều người nói thầy Thích Minh Tuệ làm ảnh hưởng đến người khác, gây mất trật tự xã hội. Nó ngược thật sự. Hãy nhớ rằng thầy không có lôi kéo, không lập tăng đoàn. Thầy đi tu cho một mình thầy thôi. Vì thầy chưa dám tự nhận mình tu được cái gì rồi, thầy vẫn hạ thấp bản thân của mình xuống so với mọi người là bằng cách xưng hô là con đó. Cái việc xưng hô là con thì nghe ra nó cũng rất là lạ. Đầu cái xưng hô là con là đã thấy là tuyệt vời như thế nào rồi. Nó thể hiện cái sự buông bỏ cái tính ngạo mạn, cái tôi xuống thấp nhất có thể. Cái đó mới là cái thứ mà chúng ta cần học hỏi từ thầy Minh Tuệ. Và đến bây giờ con cũng thấy một cái số thầy
đã đủ cái cách xưng hô giống như ngài Minh Tuệ là con, thật sự đáng quý trọng. Khi thầy Thích Minh Tuệ xuất hiện, nếu ai biết hạ cái bản thân của mình xuống để lắng nghe những bài giảng của thầy, thì chúng ta sẽ học được rất là nhiều thứ hay ho về thầy. Trong đó có con học thầy rất là nhiều, nhưng chốt lại là 2 từ thôi: buông bỏ. Con nói thật sự, chỉ 2 từ buông bỏ đó mà thôi. Nếu mà hiểu và làm được trong cuộc sống thì chúng ta sẽ hạnh phúc và gia đình hạnh phúc ấm êm. Đôi khi trong cuộc sống của chúng ta đó, chúng ta hay cố gắng giữ những cái thứ mà vốn dĩ nó không thuộc về chúng ta, nó làm chúng ta không hạnh phúc, và ngược lại nó còn làm cho chúng ta là bất an và lo lắng. Vốn dĩ là hạnh phúc là cái thứ cho đi. Khi chúng ta biết cho đi thì chúng ta mới thấy hạnh phúc được. Những người nào biết cho đi thì mới thấy hạnh phúc, thấy cuộc sống tốt đẹp hơn. Hạnh phúc sẽ tự đến với chúng ta khi chúng ta biết cho đi, và lúc đó thì chúng ta không cần đi tìm hạnh phúc. Hạnh phúc là gì? Hạnh phúc là khi chúng ta làm người khác hạnh phúc, chứ không phải tự làm chúng ta hạnh phúc được. Mọi người thấy con nói đúng không nè? Nếu thấy con nói đúng thì cho con một like. Cảm ơn cô chú anh chị và các bạn rất là nhiều. Tiếp tục video nhé. Thầy Minh Tuệ đã từng nói, nếu ai muốn đổi cái nồi cơm điện của thầy á thì thầy sẽ đổi, miễn sao người đó vui và hạnh phúc là được. Còn ai mà tu hành á mà thiếu cái nồi cơm điện thì thầy sẽ sẵn sàng tặng luôn cái nồi cơm điện và tặng luôn y áo cho người đó. Đối với thầy Minh Tuệ thì tất cả mọi thứ không có gì là quý cả. Thầy có thể tặng tất cả mọi thứ nếu người ta cần. Một người như vậy thì sao không hạnh phúc cơ chứ? Mọi người để ý đi, thầy luôn mỉm cười, khuôn mặt của thầy á, luôn luôn nhìn kỹ á, thì nó rất là phúc hậu, tâm của thầy rất là an lạc. Thử hỏi á, một người không có gì mà vẫn hạnh phúc như vậy, an lạc như vậy, thì hạnh phúc sẽ là hạnh phúc vĩnh viễn, hạnh phúc mãi mãi. Thầy Minh Tuệ quả là một con người đặc biệt. Những cái lời mà thầy nói ra đó, thật sự chúng ta phải suy ngẫm và học hỏi rất là nhiều. Có nhiều người đã được thức tỉnh sau thời gian bị ru mê, ru ngủ bởi các thầy thích cúng dường. Và bên cạnh đó cũng lộ diện một số thầy được cho là ma tăng, ghen ghét đố kỵ với thầy Thích Minh Tuệ. Không những không làm gì được tới thầy Minh Tuệ mà còn rước họa vào bản thân, chứng tỏ là trước giờ các thầy đã làm những cái điều xấu trong quá khứ, dẫn đến cái thời điểm mà đủ duyên thì gặp thầy Thích Minh Tuệ đó thì các thầy phải trả giá thôi. Chứng tỏ thầy Thích Minh Tuệ không phải là một người tu hành bình thường nữa rồi. Có khi thầy đã đắc đạo rồi đó. Chúng ta là người Việt Nam, chúng ta nên hãnh diện tự hào về thầy Thích Minh Tuệ đi. Người mà được cái thế giới biết đến là một bậc chân tu đáng kính. Một số người sẵn sàng bay về Việt Nam với mong muốn là gặp thầy để đảnh lễ. Thật là quá tuyệt vời phải không mọi người? Mọi người thấy con nói hay thì nhớ like cho con một cái, đăng ký ủng hộ con để con có động lực ra video mới hay hơn. Cảm ơn cô chú anh chị và các bạn rất là nhiều. Chúc cô chú anh chị và các bạn một ngày nhiều niềm vui, hạnh phúc và an lạc. Hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo.